Rồi, xin chào anh chị và các bạn ha. Thì hôm nay á, là mình sẽ tiến hành mình chất rơm lên kệ ha. Thì hôm nay là cách cái ngày mà mình ủ đầu tiên á, là 9 ngày nha mọi người. Và nó cách 5 ngày sau cái ngày mà mình đảo rơm. Đó, mọi người có thể làm 8 ngày cũng được, hoặc là 9 ngày cũng được nha, không sao hết, mình cũng đã thử qua rồi. Thì sau khi mà mình đã đảo xong á, thì hôm nay mình sẽ kiểm tra lại cho mọi người một lần nữa cái chất lượng mà rơm nó như thế nào trước khi mình cho vào kệ mình chất lên mô ha. Mình chất lên kệ thì cái độ ẩm như thế nào, xạ khuẩn nó có nhiều không, cái màu rơm như thế nào đó, để mọi người có một cái cách để mà mình nhận biết được cái rơm nó như thế nào là nó ổn, như thế nào là nó đạt tiêu chuẩn, và như thế nào là mình phải bỏ đi ha. Đó. Đồng thời trong cái video này mình cũng sẽ hướng dẫn cho mọi người cái cách mà mình hấp thanh trùng cho cái nguyên liệu luôn ha. Thì mọi người nhớ đón xem cái phần phía sau của video này ha. Cái chỗ này mình quay chi tiết cho mọi người xem ha, về cái màu sắc của rơm, rồi một số cái cách mà mình nhận biết như là nó đủ ẩm hay không đủ ẩm, nó chín hay không chín, cũng như là nó có xạ khuẩn như thế nào ha, để mọi người cùng xem qua coi cái rơm mình với mọi người làm thì nó có khác nhau không ha. Đó, thì mọi người thấy đó, xạ khuẩn rất là nhiều ha. Hôm nay xạ khuẩn nó gần như là nó gấp đôi so với cái hôm đợt trước mà mình đảo cái đống ủ ha. Mọi người thấy khói không? Khói nó bốc lên, và cái màu rơm của mình á là có cái màu nâu ha, cái màu nâu sô cô la, và xạ khuẩn rất là nhiều khi mà mình kéo rơm lên trên ra đó, mọi người thấy không? Nó rất là trắng và rất là đẹp luôn ha. Rồi, thì cái cách mà mình làm khi mà mình xếp rơm lên kệ ha, thì mình sẽ cào cho cái đống rơm của mình nó thoáng khí ra nha mọi người. Đó, mình cứ cào ra, tại vì bản thân của cái rơm lúc này nó rất là nóng và rất là khó làm. Đó, thì mình cào ra như vậy để cho nó thoáng. Cũng là một cái cơ hội nữa để mình đảo luôn, mình cho nó đều rơm lại. Đó, đặc biệt là những cái dinh dưỡng mà khi mà mình phối trộn đợt trước ấy,
thì nó cũng sẽ giúp nó đều hơn, và lớp trên lớp dưới, lớp ngoài lớp trong nó sẽ đều hơn. Đó thì mọi người thấy không, khối nó khủng khiếp như vậy đó, cho nên là nó rất là nóng. Đó, cho nên là mình cào một tí đi, cỡ tầm, theo mình làm thì cỡ tầm khoảng 15 phút là bắt đầu là nó dịu xuống rồi, thì mình rất là dễ làm. Đó, mình cứ lần lượt cào hết một đợt rồi bắt đầu mình vô rơm, xong rồi mình lại cào tiếp ha. Rồi thì đây là cái kệ mà mình sẽ sử dụng để mình trồng nấm rơm ha. Cái kệ này nó có kích thước là chiều dài của nó nha mọi người là 6 m, chiều ngang nó là 1 m, và cái kích thước giữa các tầng cái tầng dưới thì nó cách tầng dưới cùng tức là nó cách mặt đất 25 cm, tức là 2,5 tấc nha. Rồi còn giữa các tầng với nhau thì nó cách nhau là 50 cm nha mọi người, tức là 5 tấc đó, tức là nửa thước đó. Đó thì cái kệ mình làm ở đây thì nó có 4 tầng, nhưng mà thường thì mình cũng sẽ làm 3 tầng thôi, tại vì nó khá là khó cho mình trong cái quá trình mình thao tác, mình cấy giống, mình chất rơm cũng như là mình hái nấm nha, nó cao quá nó khó. Đó, cho nên là còn phía bên vách thì mọi người để hở khoảng 5 tấc nha, để mình có một cái lối đi. Đó, mình đi lại mình chăm sóc cũng như là mình thu hái cho nó dễ dàng nha. Đó, thì cái nhà này thì nhà trồng kích thước nhà trồng thì bề ngang 4 m, bề dài nó 7 m, và chiều cao của nó là 2,5 m nha mọi người. Đó, thì mọi người có thể tham khảo cái cách làm này. Thì đối với mình làm 6 kệ thì nó tầm khoảng mùa nóng thì nó tầm khoảng 21 cuộn là đủ. Còn nếu mà mùa lạnh thì mình làm khoảng 24-25 cuộn nha. Đó, trong cái mô nó dày hơn tí cho nó giữ nhiệt tốt. Đó, còn cái lối đi giữa cũng vậy, mọi người chừa lại khoảng 6 tấc, 5-6 tấc gì đó để mọi người đi cho nó thoải mái. Trước khi mà mình cho rơm lên kệ thì mình tiến hành mình vũ cho nó tơi rơm ra nha, cho nó đều rơm ra, thật là đều ra, hà cái hơi nóng ra đó. Xong rồi cái mình đem lên trên cái mô, mình chất lên trên cái luống nha. Rồi cái cách xếp lên mô nó cũng khá là đơn giản nha mọi người. Thì mình cứ xếp rồi xong mà mình nén nhẹ cái rơm mình cho nó dễ dặt một xíu thôi, chứ cũng không có cần phải ép quá chặt ha. Mình cứ xếp lần lượt từng tầng một ha. Thường thì mình sẽ làm ở tầng dưới trước, rồi mình làm từ từ mình mới lên mấy tầng trên ha. Đó, cách làm của mình thì nó khá là đơn giản, và nó hầu như là nó rất là ít tốn công ha mọi người. Trong cái quy trình làm nấm của mình thì thường chủ yếu là cái khâu mà vất vả nhất là cái khâu mình ngâm rơm mình ngâm rơm, mình ủ rơm là vất vả nhất. Còn ngoài ra là tất cả các khâu chăm sóc sau này thì nó rất là
là nhàn nha. Đó, thì mình cũng sẽ hướng dẫn chi tiết cho mọi người từng bước một để mọi người có thể làm, cũng như là cho mọi người xem cái kết quả nó sẽ như thế nào. Đó, thì mọi người nhớ đón xem. Còn cái phần mà chất lên trên cái kệ thì nó cũng chỉ đơn giản vậy thôi. Cái độ dày mà mình làm á, đối với cái mùa nóng á, là khoảng 10 đến 15 cm nha mọi người. Đó, nó mỏng vậy thôi. Còn nếu mà mùa nào mà thời tiết mà nó lạnh á, thì thời tiết mà mình thấy lạnh mà mình cần cái mô nó ấm, giữ ấm tốt thì mọi người làm có thể 20 cm nha. Đó, tầm khoảng mô mình khoảng 20 đến 25 cm, đó là tùy vào cái thiết kế của cái nhà của mình nữa. Cái nhà của mình thì nó tương đối là nó khá là kín, nó khá là giữ ấm tốt, tại vì mình có bọc xốp xung quanh những cái toàn bộ cái khu vực nhà chồng của mình là mình bọc xốp nha. Một số anh chị mình thấy làm cũng rất là thành công, nhưng mà làm bằng cái tấm bạc 2 lớp á, thì đối với mùa nóng thì mình nghĩ ok, nhưng mà đối với mùa lạnh thì nó khá là thử thách ha. Thì cái nào cũng được hết, tùy vào cái mọi người thích cái nào ha, mà cũng như là nó sẽ ứng với những cái cách chăm sóc khác nhau. Đó, miễn sao mình hiểu được những cái nguyên tắc cơ bản để mà mình đáp ứng cho cây nấm thì nó sẽ có kết quả ha mọi người, không sao cả. Rồi, bây giờ mình sẽ kiểm tra cái độ pH của rơm khi mà mình đem lên chất mô ha, để mọi người xem coi nó là bao nhiêu, cái giá trị nó bao nhiêu. Thì thường là đối với rơm mà mình đem vô mô mà mình chất là từ 7 chấm đến 7.5 là ok nhất nha mọi người. Nó cái pH của nó tầm 7 chấm đến 7.5 là ok. Đó, thì mọi người xem cái giá trị ha, mình cứ bắt mạnh cho nó có nước ha, nó có nước thì cái giấy quỳ nó sẽ ướt, mà nó sẽ có giá trị nó chính xác hơn ha. Rồi bây giờ mình kiểm tra than màu nè. Đó, mọi người thấy không, bây giờ cái giá trị của nó là gần 8 ha. Đó, 7.5. Nó tầm khoảng giữa khoảng 7 và 8 là khoảng 7.5 á. Sau khi mà mình xếp lên cái mô xong rồi đó mọi người, thì mình cứ tiến hành mình lấy cao su mình phủ lên trên lớp mặt của mô ha. Cái cách làm này mục đích là để cho nó giữ ẩm cho cái mô của mình ha mọi người, với lại giữ nhiệt cho cái mô của mình để cho cái tơ nó chạy khỏe ha. Nhưng mà đồng thời cũng là mình phải đục lỗ để cho nó thoáng cái một phần, để cho cái sợi tơ nó không có bị ngộp tơ ha. Tránh trường hợp là nếu mà mọi người mà không đục lỗ là nó sẽ bị giống như là tơ nó sẽ bị ngộp và nó sẽ bị dày lên ha, trắng bệt lên ha. Đó, thì nó sẽ ảnh hưởng rất là nặng nề đến năng suất của mình ha. Thì mọi người phải để ý cái vấn đề đó. Một số anh chị thắc mắc là tại sao mình không dùng cái cao su màu đen mà mình lại dùng màu trắng, thì câu trả lời là tùy ha mọi người. Thật ra cái tốt hơn là cái màu đen, nhưng mà tại vì mình đang có sẵn thì mình dùng cái màu trắng thôi. Đó. Thật ra thì cái nhà của mình mình thiết kế là mình dùng cao su đen xung quanh hết rồi. Cái nhà mình hoàn toàn nó kín hoàn toàn, cho nên là khi mà mình đậy cửa lại thì nó cũng chẳng ảnh hưởng gì. Nhưng mà nếu mà trường hợp mà cái nhà chồng của anh chị mà nó không có được kín hoặc là nó không có được tối thì mọi người nên sử dụng cái cao su màu đen nha. Tại vì trong quá trình phát triển của tơ nấm thì tơ nấm không cần ánh sáng, cho nên là mọi người cứ sử dụng cái cao su màu đen nó sẽ tốt hơn nha mọi người. Rồi cái kích thước mà mình đục lỗ ở trên cái tấm cao su đậy này là
kích thước lỗ của nó là 34 ly nha, tương đương với cái ống nhựa 34 á mọi người. Đó, cho mọi người dễ hình dung. Và bề ngang của cái tấm cao su này là 1 mét thì mình sẽ đục 3 lỗ ha. Đó, và cứ cách khoảng 50 cm, 5 tấc thì mình đục thêm một lỗ nữa, một hàng lỗ nữa. Rồi tiếp theo mình sẽ giới thiệu cái phần hấp thanh trùng cho cái phần rơm của mình ha. Sau khi mà mình đã chất cái rơm lên trên kệ rồi đúng không, thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình hấp khử trùng cho nó. Tại sao mình phải hấp khử trùng các bạn? Tại vì đối với làm rơm trong nhà kính mà mình làm liên tiếp ấy, thì mình không hấp thì nó sẽ phát sinh ra những cái loại mốc trắng, đặc biệt là mốc trắng. Nó sẽ rất là ảnh hưởng rất là nghiêm trọng đến cái vấn đề về năng suất của tấm rơm ha. Đối với một số cái trường hợp anh em á, mình làm á, những mẻ đầu nó không bị, nhưng mà những mẻ sau nó sẽ bị ha. Đó. Thì ở đây cái ống mình sử dụng là cái ống 34 nha mọi người, ống thép 34. Đó, thì ống thép 34 này mọi người chọn mua cái loại dày xíu. Ví dụ như thị trường nó có ly 2, ly 4 hay 2 ly gì đó thì mình mua loại 2 ly á cho nó bền. Nó sử dụng được lâu ha, nó dày, nó an toàn hơn cho mọi người. Đó, thì mình có một cái ống, mình sẽ cho hơi phà thẳng vô trong cái phòng của mình luôn. Mình có cái nút đậy lại vậy đó, tại vì mình có nhiều nhà mà, cho nên cái nhà nào mình cần thì mình tháo cái nút đó ra. Cái nút ren đó là nút ren trong nha mọi người, như là cái nút bịch thôi. Đó. Còn cái nhà nào mà mình không cần hấp thì mình vặn lại thôi, không cần dùng van gì cả. Đó, chỉ đơn giản như vậy thôi. Đó. Cái lò hấp của mình á, là sử dụng điện 3 pha nha mọi người, sử dụng điện chổi đốt để mình đốt nấu nước để cho cái hơi nóng nó truyền vào trong phòng ha. Chứ mọi người có thể sử dụng lò bất kỳ cái lò củi hay là lò nhớt thải hay là bất cứ cái gì mọi người sử dụng được ha, chứ không có nhất thiết là mình phải dùng lò điện nha mọi người. Đó, mình lò điện thì được có cái ưu điểm là nó tự động hết nha. Khi mà mình cài đặt xong rồi là nó tự chạy tự tắt hết. Đó, đủ nhiệt độ nó sẽ tự chạy, và thiếu nhiệt thì nó sẽ cấp nhiệt tiếp ha. Đó, mình không phải vất vả, nhưng mà phải đầu tư cái cơ sở hạ tầng cũng như là phải có nguồn điện 3 pha sẵn thì mình làm nó mới dễ ha mọi người. Đó. Rồi ở đây cái bộ timer của mình cài là 8 tiếng nha mọi người. Mình sẽ hấp trong 8 tiếng. Đó. Còn nhiệt độ của mình á, thì mình sẽ cài đặt cho nó là 75 độ nha. Mọi người có thể hấp 80 độ bình thường, hoặc thậm chí thấp hơn nếu như mà mọi người có thể mọi người thử. Tại vì nó tùy vào cái dinh dưỡng mình xử lý cho cái rơm mình ha. Cái dinh dưỡng cao á, thì nó khó làm, mình hấp nó kỹ xíu, tại vì nếu mà hấp không kỹ nó sẽ bị mốc, nó bị nấm dại nhiều. Đó, còn đối với mình cũng thử qua nhiều cái ngưỡng nhiệt độ rồi, và cái 75 độ là mình cảm thấy ok rồi, mọi thứ mình cảm thấy rất là hài lòng rồi. Đó, cho nên mình cũng chẳng cần hấp thêm. Còn thời gian cũng vậy, đối với mình 8 tiếng là quá đủ rồi. Khi mình giảm xuống thì mình cảm thấy nó không ổn lắm, cho nên là mình cũng không có không khuyến khích là mọi người giảm lại ha. Cứ cố gắng mình chạy theo cái cài đặt này giống như mình trước đi, mọi người cứ thử trước đi, rồi nếu mà mình điều chỉnh sau này sao được cũng được. Đó, cái hơi mọi người thấy không, cái hơi nó bắt đầu nó vào phía trong nhà đó. Tuy là tại vì ban đêm á, cho nên là khi mà mình quay cái ánh sáng, cái đèn nó hơi nhìn nó hơi ít nha, nhưng thực tế ra là hơi nó nhiều hơn cái này nha, nó nhiều hơn những gì mình thấy trên màn hình nha. Đó, nó rất là mạnh, cái hơi nó rất là mạnh. Mình thì có 3 con điện chổi đốt, nhưng mà mình chỉ đốt hai con thôi là đủ, một con mình dự phòng nha, để trường hợp nó có bị hư hỏng gì đó thì mình thay thế. Đó, chứ cái hơi này thì nói chung là nhiệt độ nó lên cũng khá là nhanh, tùy vào cái phòng của mình. Mà nếu như cái phòng mình kín á, càng kín thì lúc đó cái nhiệt độ nó sẽ lên rất là nhanh, và nó giữ rất là tốt, giữ nhiệt rất là tốt. Đó, cho nên là mình cảm thấy là cái cách làm này là rất là ok nha. Đó, mọi người có thể thử. Mình không cần phải chuyền ống vô giữa phòng làm gì cả, tại vì mình chuyền vô đó nó còn vướng cái đường đi của mình thêm thôi, chứ nó cũng chẳng có vấn đề gì đâu. Khi mà cái hơi nóng nó đẩy ra là nó có áp suất, cho nên là nó đẩy ra là nó hơi nóng nó ra cả phòng luôn. Đó, mọi người thấy không, có 20 phút mà nhiệt độ nó lên 39 độ rồi đó. Đó, cái đồng hồ số màu đỏ là cái số thực tế mà cảm biến đo được, còn cái số màu xanh 75 là cái số mình cài đặt ha.
Rồi như vậy là mình đã chia sẻ mọi người ha cái cách kiểm tra rơm, kiểm tra độ ẩm, kiểm tra pH, cũng như là cách chất lên kệ như thế nào, kỹ thuật cách hấp ra làm sao, kỹ thuật nó đi ống truyền dẫn cái ống của cái lò hấp như thế nào, mình cũng đã rất là chi tiết cho mọi người rồi ha. Thì đối với lò hấp thì mình khuyên mọi người là nếu mình không có chuyên môn thì mình nên thuê, mình nên mua ha. Mình mua lò đốt củi cũng được, đốt nhớt thải cũng được, hoặc là lò điện cũng được, cái đó tùy vào cái khả năng đầu tư của mọi người. Nhưng mà mình khuyên mọi người là phải đầu tư ha. Thì mọi người nhớ đăng ký kênh để mà nhận được những cái video mới nhất mà mình sẽ chuẩn bị ra mắt tiếp. Đó là cái phần cấy meo vào trong cái mô ha. Đây là một cái bước cũng rất là đặc biệt, rất là quan trọng để mà mọi người có một mẻ nắm rơm thành công ha. Thì cảm ơn mọi người đã xem đến đây và chúc mọi người có những cái buổi thực hành nó thật sự hiệu quả. Cảm ơn mọi người rất là nhiều ha. Bye bye.